Cuba và Mỹ ở trên bản đồ gần nhau đến khó tin. Luôn có một câu nói kinh điển, đó là từ bờ biển Florida của nước Mỹ đến thủ đô Havana của Cuba chỉ cách nhau khoảng 150 km. Khoảng cách ấy ngắn đến mức trong nhiều thời điểm trong lịch sử, người ta nói vui rằng Cuba nằm ngay bên thềm của nước Mỹ. Thế nhưng trong hơn nửa thế kỷ qua, khoảng cách chính trị giữa hai quốc gia này lại rộng như một đại dương. Một bên là siêu cường kinh tế số 1 hành tinh với GDP khoảng 30.000 tỷ đô la Mỹ, dân số hơn 330 triệu người. Bên kia là một đảo quốc Caribe với khoảng 11 triệu dân và nền kinh tế chỉ khoảng 100 tỷ đô la Mỹ theo một số ước tính. Vì vậy, khi thông tin Cuba và Mỹ bắt đầu những cuộc đàm phán cấp cao xuất hiện, người ta lập tức chú ý. Không chỉ vì đây là một sự kiện ngoại giao, mà bởi nó có thể mở ra một câu hỏi lớn hơn. Liệu một mối quan hệ đối đầu kéo dài từ thời kỳ chiến tranh lạnh có thể bước sang một giai đoạn mới hay không? Và Cuba học được gì từ Việt Nam? Những cuộc đàm phán giữa Cuba và Mỹ không xuất hiện trong một khoảng trống. Chúng diễn ra trong bối cảnh Cuba đang trải qua một giai đoạn rất khó khăn về kinh tế và năng lượng. Hệ thống điện của đất nước Cuba gặp nhiều vấn đề nghiêm trọng. Cuba gặp khó khăn trong việc nhập nhiên liệu, xăng dầu và các nhà máy điện của họ thiếu nguồn để vận hành. Khủng hoảng năng lượng, thiếu điện kéo dài kéo theo nhiều hệ lụy khác. Nhiều nhà máy phải tạm dừng sản xuất, một số doanh nghiệp cũng phải điều chỉnh lao động hoặc tạm nghỉ việc. Các trường học cũng phải thay đổi lịch học vì thiếu điện. Thế là người dân Cuba đã phải tự mình xoay sở theo nhiều cách khác nhau. Họ tăng khai thác dầu khí trong nước, sửa chữa những nhà máy nhiệt điện cũ và đặc biệt là phát triển năng lượng tái tạo. Tất nhiên ở đây chỉ là hỗ trợ một phần, giúp đỡ một phần và cải thiện một phần mà thôi. Hiện nay thì các trang trại điện mặt trời ở Cuba đã có thể cung cấp một phần lượng điện vào ban ngày ở một số khu vực. Đây là một bước tiến đáng kể so với một quốc gia đang phát triển. Cái này thì có dấu ấn của Việt Nam mình và chi tiết thì sẽ được thực hiện trong một video khác. Tuy nhiên, để nền kinh tế vận hành ổn định, Cuba cần nhiều hơn thế, cần nhiên liệu, cần công nghệ và cần đầu tư quốc tế. Và chính điều đó khiến việc đối thoại với Mỹ trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Trong suốt nhiều thập kỷ, Cuba phải vận hành nền kinh tế trong điều kiện bị hạn chế giao thương với thị trường lớn nhất thế giới. Lệnh cấm vận của Mỹ ảnh hưởng đến nhiều lĩnh vực, từ thương mại, tài chính cho đến năng lượng. Khi những nguồn hỗ trợ truyền thống như Liên Xô trước đây hoặc Venezuela sau này suy yếu, thì Cuba buộc phải tìm những con đường mới để duy trì kinh tế. Chính vì vậy nên những cuộc đàm phán giữa Cuba và Mỹ có những mục tiêu rất rõ ràng. Mục tiêu đầu tiên đó là việc Cuba và Mỹ sẽ xác định các vấn đề cần phải giải quyết giữa hai nước. Tiếp đến là tìm kiếm các lĩnh vực hợp tác và đánh giá thiện chí của mỗi bên. Vậy trong một tương lai tươi sáng, nếu như Cuba và Mỹ có thể bình thường hóa quan hệ, thì Cuba sẽ thay đổi như thế nào? Nếu quan hệ giữa Cuba và Mỹ thực sự được cải thiện, tác động kinh tế đối với Cuba có thể là rất lớn. Ở đây chỉ là có thể thôi, bởi vì chúng ta đang đặt ra một giả định dựa trên những dữ liệu trong quá khứ. Lý do rất đơn giản, Cuba nằm ngay cạnh một trong những thị trường giàu có nhất thế giới. Chỉ cần cánh cửa giữa hai nước mở ra, hé ra một chút thôi, dòng tiền, du khách và đầu tư có thể bắt đầu chảy vào hòn đảo Caribe này nhanh hơn người ta tưởng. Điều dễ nhìn thấy nhất chính là du lịch. Cuba vốn từ lâu đã được coi là một trong những điểm đến hấp dẫn nhất của vùng Caribe. Hòn đảo này có hơn 5.000 km bờ biển, rất nhiều bãi cát trắng và làn nước xanh đặc trưng của vùng biển nhiệt đới. Không chỉ có thiên nhiên đẹp, Cuba còn có những thành phố cổ đầy màu sắc như Havana, Trinidad hay Santiago de Cuba. Những con phố với những tòa nhà kiến trúc Tây Ban Nha cổ kính, những chiếc xe Mỹ từ những thập niên 1950 vẫn chạy trên đường, tiếng nhạc salsa và rumba vang lên từ các quán bar. Tất cả tạo nên một bầu không khí mà nhiều du khách mô tả như bước vào một bộ phim tài liệu cũ. Hiện nay thì Cuba mỗi năm đón khoảng vài triệu du khách quốc tế, chủ yếu đến từ một số quốc gia như là châu Âu, các nước Mỹ Latin và tất nhiên có cả du khách Việt Nam nữa. Nhưng điều đáng chú ý là lượng du khách Mỹ rất hạn chế vì các quy định đi lại giữa hai nước còn nhiều rào cản. Trong khi đó, Mỹ lại là thị trường du lịch khổng lồ với hơn 330 triệu dân. Chỉ cần khoảng 1% dân số Mỹ đi đến Cuba, tức là khoảng 3 triệu người, thì thị trường du lịch của đảo quốc này đã có thể tăng vọt. Vài triệu du khách bổ sung có thể tạo ra hàng tỷ đô la Mỹ doanh thu cho ngành du lịch. Thực tế đã từng có một giai đoạn rất ngắn mà người dân Cuba cảm nhận được điều này. Đó là thời kỳ mà hai nước đã phá băng dưới thời của Tổng thống Barack Obama. Năm 2014, hai nước tuyên bố bình thường hóa quan hệ ngoại giao sau hơn nửa thế kỷ đối đầu. Hai nước mở lại đại sứ quán, những chuyến bay thương mại trực tiếp giữa Mỹ và Cuba được nối lại. Những chuyến tàu du lịch từ Florida bắt đầu cập cảng Havana và lần đầu tiên sau nhiều thập kỷ, du khách Mỹ có thể đến Cuba một cách dễ dàng. Chỉ trong một thời gian ngắn, bầu không khí ở Havana đã thay đổi rõ rệt. Nhiều nhà hàng tư nhân nhỏ gọi là Palada bắt đầu mở cửa phục vụ du khách. Những gia đình sửa lại nhà của mình để thuê theo mô hình homestay. Những chiếc taxi cổ từ những thập niên trước đã chạy đầy đường.
Người dân Cuba khi đó nói rằng họ bắt đầu nhìn thấy hy vọng về một tương lai kinh tế tốt hơn. Theo các số liệu khi đó, lượng du khách Mỹ đến Cuba tăng rất nhanh. Trong vòng vài năm ngắn ngủi, số khách Mỹ đã tăng lên đáng kể. Và nếu tiếp tục xu hướng đó, Cuba hoàn toàn có thể trở thành một trong những điểm đến du lịch lớn nhất vùng Caribe. Tuy nhiên, giai đoạn khởi sắc đó không kéo dài lâu khi chính sách của Mỹ thay đổi sau này và nhiều hạn chế đi lại được áp dụng trở lại. Ngoài du lịch, Cuba còn có một lĩnh vực khác mà nhiều người ít để ý nhưng lại rất có tiềm năng, đó là khoa học và y tế. Trong nhiều thập kỷ, chính phủ Cuba đã đầu tư rất mạnh vào giáo dục và đào tạo nhân lực. Tỷ lệ biết chữ ở Cuba gần như đạt 100%, một con số rất hiếm ở trên thế giới. Hệ thống đào tạo y khoa của nước này cũng rất nổi tiếng. Cuba hiện có hàng chục nghìn bác sĩ đang làm việc trong hệ thống y tế, thậm chí họ còn cử bác sĩ đi hỗ trợ nhiều quốc gia khác. Một trong những minh chứng rõ ràng nhất cho năng lực khoa học của Cuba là ngành công nghệ sinh học. Trong thời kỳ đại dịch Covid, Cuba đã phát triển được các loại vaccine của riêng mình. Ví dụ như là vaccine Abdala và vaccine Soberana. Điều này khiến các chuyên gia y tế rất bất ngờ, bởi Cuba là một quốc gia nhỏ chịu nhiều hạn chế về nguồn lực. Nhưng nhờ hệ thống nghiên cứu được xây dựng trong nhiều năm, các nhà khoa học Cuba vẫn có thể tạo ra những sản phẩm sinh học đáng chú ý. Nếu Cuba có thêm đầu tư quốc tế, công nghệ và sự hợp tác với các tập đoàn dược phẩm lớn, ngành công nghệ sinh học của nước này hoàn toàn có thể phát triển mạnh hơn. Nhiều người thậm chí cho rằng Cuba có thể trở thành một trong những trung tâm nghiên cứu y sinh của khu vực Caribe và Mỹ Latin. Hòn đảo này đã có sẵn nguồn nhân lực khoa học, điều mà không phải quốc gia đang phát triển nào cũng sở hữu. Một yếu tố khác quan trọng có thể giúp Cuba phát triển đó là cộng đồng người Cuba ở nước ngoài. Về cộng đồng này thì phải dùng từ có thể thôi. Hàng triệu người Cuba đang sinh sống tại Mỹ, đặc biệt là tại bang Florida. Trong số đó có nhiều người là doanh nhân, kỹ sư, chuyên gia trong nhiều lĩnh vực. Nếu quan hệ giữa hai nước được cải thiện, dòng vốn và kiến thức từ cộng đồng này có thể quay trở ngược lại Cuba. Điều đó tạo ra một làn sóng đầu tư và đổi mới kinh tế giống như những gì đã từng xảy ra ở nhiều quốc gia khác. Nhưng người Cuba ở nước ngoài thì tương đối khắt khe với những người đang sinh sống ở trong nước. Chuyện họ mở lòng có thể sẽ cần nhiều thời gian. Người ta cảm nhận điều này qua những phát biểu của ông Marco Rubio, chính trị gia Mỹ gốc Cuba. Tất cả những yếu tố đó khiến người ta tin rằng Cuba có tiềm năng phát triển lớn hơn rất nhiều so với tình hình hiện nay nếu như họ mở cửa được với Mỹ. Hòn đảo này có vị trí địa lý rất thuận lợi, nằm ngay giữa tuyến giao thương của vùng Caribe. Nó cũng có nền văn hóa đặc sắc, nguồn nhân lực được giáo dục tốt và một xã hội ổn định. Giấc mơ Cuba đổi đời sẽ không xảy ra ở sau một đêm. Nhưng lịch sử cho thấy đôi khi chỉ cần một cánh cửa mở ra, cả một tương lai mới cũng có thể bắt đầu. Và với Cuba, cánh cửa đó rất có thể nằm ngay bên kia eo biển Florida, đó chính là nước Mỹ. Cuba không thiếu những ví dụ. Trong lịch sử, việc hai quốc gia đối đầu, thậm chí từng đối đầu gay gắt, sau đó trở thành đối tác không phải là chuyện hiếm. Việt Nam là ví dụ nổi tiếng nhất, nhưng cũng không phải là trường hợp duy nhất. Sau chiến tranh, Việt Nam và Mỹ đã bình thường hóa quan hệ vào năm 1995. Từ hai quốc gia từng đối đầu, hai nước đã trở thành đối tác kinh tế lớn, bắt tay nhau trong những vòng đàm phán kinh tế, bắt tay nhau trong những bản hợp đồng. Đến năm 2023, quan hệ Việt Nam-Mỹ được nâng cấp lên đối tác chiến lược toàn diện. Nhưng ngoài Việt Nam cũng có những câu chuyện khác có thể không tương đồng hoàn toàn, nhưng cũng là những ví dụ sinh động. Ví dụ, sau Thế chiến thứ hai, Mỹ và Nhật từng là kẻ thù trong một cuộc chiến khốc liệt nhưng rồi quay trở lại làm bạn. Mỹ đã ném 2 quả bom nguyên tử xuống Hiroshima và Nagasaki vào năm 1945. Thế nhưng chỉ vài thập kỷ sau, Nhật Bản lại trở thành đồng minh thân cận nhất của Mỹ ở châu Á. Ngày nay, Mỹ và Nhật có mối quan hệ kinh tế và quân sự cực kỳ chặt chẽ và Mỹ là đối tác thương mại lớn bậc nhất của Nhật Bản. Đó là một ví dụ cho thấy những đối thủ cũ hoàn toàn có thể trở thành đối tác quan trọng. Hai trường hợp của Đức. Đức và Mỹ cũng là hai quốc gia từng đối đầu trực tiếp, nhưng sau chiến tranh, Mỹ đã hỗ trợ tái thiết Tây Đức thông qua kế hoạch Marshall. Chỉ trong vài thập kỷ, Tây Đức trở thành một trong những nền kinh tế mạnh nhất tại châu Âu. Ngày nay, nước Đức thống nhất là đồng minh quan trọng của Mỹ trong NATO và là một trong những đối tác kinh tế lớn nhất của Mỹ tại châu Âu. Những ví dụ đó cho thấy một điều thú vị trong lịch sử quốc tế. Các mối quan hệ giữa các quốc gia không phải là bất biến. Những quốc gia từng đối đầu trong chiến tranh vẫn có thể trở thành đối tác nếu có lợi ích chung ở trong tương lai. Đối với Cuba, bài học nằm ở việc tìm ra một con đường hợp tác mà vẫn giữ được bản sắc và hệ thống của mình. Cuba có rất nhiều lợi thế, vị trí địa lý gần Mỹ, nền giáo dục tốt, lực lượng lao động có trình độ và một nền văn hóa rất đặc sắc. Lịch sử của Cuba và Mỹ cũng giống như một con sóng dài của thời kỳ chiến tranh lạnh. Có lúc căng thẳng lên đến đỉnh điểm, có lúc lại xuất hiện những khoảnh khắc hòa dịu. Các cuộc đàm phán có thể mới chỉ là bước đầu tiên, nhưng đôi khi bước đi nhỏ lại mở ra những thay đổi lớn. Nếu hai quốc gia chỉ cách nhau khoảng 150 cây số này có thể tìm được tiếng nói chung, tương lai của Cuba sẽ trở nên tươi sáng hơn trong một số trường hợp giả định như đã nói.
Biết đâu trong một ngày không xa, những chuyến bay giữa Florida và Havana sẽ trở nên nhộn nhịp như giữa hai thành phố du lịch gần nhau. Và khi đó, hòn đảo Caribe từng trải qua nhiều thập kỷ khó khăn có thể bước sang một chương phát triển mới, một chương mà nhiều người Cuba đã chờ đợi từ rất lâu. Với Cuba, Việt Nam luôn dành một tình cảm đặc biệt. Và nếu thú vị thì bạn hãy nhấn nút like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.